Khen thưởng 4, người hùng, cứu nạn nhân vụ cháy ở Trung Kính. Chào các bạn, vụ hỏa hoạn xảy ra vào rạng sáng ngày 24 tháng 5 năm 2024 xảy ra tại căn nhà số 1, ngách 43, 98, 31 Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội đã cướp đi sinh mạng của 14 người và khiến nhiều nạn nhân bị thương. Vụ hỏa hoạn xảy ra vào giữa đêm khuya, khi nhiều người đang chìm vào giấc ngủ, đã gây ra hậu quả quá đau lòng. Trước đó khoảng 0 giờ 30 ngày 24 tháng 5, hai ngôi nhà ở số 1 ngách 43, 98, 31 phố Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy bốc cháy. Lửa xuất phát từ khoảng sân lập mái ở giữa, nơi để xe và cũng là cửa hàng sửa chữa xe điện, sau đó lan lên nhà trọ và nhà của gia chủ. Phát hiện cháy, thấy chủ nhà ở tầng 2 thò tay qua cửa sổ cầu cứu, anh Phạm Quốc Luật chạy đi tìm thang, búa và dụng cụ cứu người. Anh Nguyễn Kim Long lấy thang, búa hỗ trợ cho Luật. Anh Hoàng Văn Tuấn giữ thang để anh Đồng Văn Tuấn trèo lên bức tường tầng 2, dùng búa tạ đập tường. Vì thang tre ngắn và người nhỏ nhắn nên lực búa đập tường của Đồng Văn Tuấn không được mạnh. Lúc này các anh Nguyễn Kim Long đưa thêm thang dây cho Hoàng Văn Tuấn để Đồng Văn Tuấn mắc vào cửa sổ trèo lên cao. Bám tay vào thang, tiếp tục dùng búa tạ đập tường. Hai anh Đồng Văn Tuấn, Phạm Quốc Luật hợp sức, thay nhau đập cho đến khi thủng bức tường, đủ để 4 người trong gia đình chủ nhà chui ra ngoài. Mọi người xung quanh cùng hỗ trợ đưa từng người xuống dưới. Khoảng 50 cảnh sát phòng cháy chữa cháy của thành phố, quận Cầu Giấy, cảnh sát 113 Cầu Giấy và công an phường Trung Hòa được huy động. Khoảng 60 phút sau, hỏa hoạn được dập tắt, 5 người ở trọ và 5 người nhà gia chủ được cứu thoát. Đến 3 giờ 30, việc cứu hộ, vận chuyển thi thể kết thúc. 14 người tử vong, trong đó 2 thành viên gia đình chủ nhà, 12 khách trọ, 6 người bị thương. Anh Đồng Văn Tuấn kể lại, lúc đó, hơn 12 giờ đêm ngày 24 tháng 5, đang nằm trong phòng trọ cách nơi xảy ra vụ cháy 2 nhà, anh nghe thấy tiếng kêu cháy, cùng tiếng nổ giống chập điện, mùi khét sộc lên. Nhanh chóng chạy xuống ngõ, anh thấy có người thò tay kêu cứu từ cánh cửa sổ của tầng 2, phía bên phải của căn nhà từ đầu ngõ đi vào. Tuấn cùng mọi người đi tìm thang, búa leo lên phá tường cứu người. Tình thế lúc đó rất hỗn loạn, thấy có thang, tôi lập tức leo lên, tay trái bám cửa sổ, tay phải liên tục đập vào tường. Đến khi mỏi rã, những người khác lại lên thay, mong sớm phá được tường, chàng trai 21 tuổi kể. Anh cũng cho biết ngoài mình còn 2 người đàn ông không quen biết khác luân phiên hỗ trợ. Một trong số đó là Hoàng Anh Tuấn, cũng 21 tuổi và cùng quê với Đồng Văn Tuấn. Anh kể sau khoảng 3-4 phút liên tục đập tường họ đã đưa được 3 người gồm một nam, một nữ và một trẻ em ra ngoài. Đến lúc này, ngọn lửa đã bùng lên dữ dội, anh và những người xung quanh không có đồ bảo hộ, không thể tiếp cận hiện trường. Họ nhanh chóng nhường chỗ cho các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy làm nhiệm vụ. Giá như lúc đó chúng tôi phát hiện nhanh hơn, đập tường sớm hơn có lẽ không chỉ 3 người được cứu, Hoàng Anh Tuấn tâm sự. Được biết, anh Đồng Văn Tuấn mới chuyển đến trọ đến ngõ 119 Trung Kính được 3 tháng. Hiện đang là tài xế xe ôm công nghệ. Còn Hoàng Anh Tuấn đang học nghề, đến sống được 1 tháng. Nhằm kịp thời biểu dương khích lệ tinh thần cứu người của 4 người hùng không áo choàng, các anh đã không quản hiểm nguy, cứu nạn nhân mắc kẹt trong đám cháy ở ngách phố Trung Kính, phường Trung Hòa. Ủy ban Nhân dân quận Cầu Giấy thành phố Hà Nội đã khen thưởng 4 người gồm anh Phạm Quốc Luật là thợ nhôm kính, tối chạy xe Grab, anh Nguyễn Kim Long, con chủ nhà nơi Luật thuê, anh Đồng Văn Tuấn và Hoàng Văn Tuấn, khách thuê trọ gần khu vực cháy. Tại lễ khen thưởng ngày 25 tháng 5, Bí thư Đảng ủy phường Trung Hòa Trần Ánh Dương bày tỏ trân trọng hành động dũng cảm của 4 người, khẳng định việc khẩn trương tổ chức cứu nạn nhân thoát khỏi đám cháy thể hiện sự mưu trí, dũng cảm, không ngại nguy hiểm, là tấm gương lớn cho tất cả mọi người học tập. Đại diện quận Cầu Giấy cho biết ngoài việc khen thưởng, Ủy ban Nhân dân quận tiếp tục đề xuất Thủ tướng và Chủ tịch thành phố tặng bằng khen cho các anh. Hình ảnh Đồng Văn Tuấn cởi trần, dùng búa đập tường tầng 2 của căn nhà cháy được chia sẻ nhiều trên mạng xã hội hôm nay, với hàng chục nghìn lượt yêu thích và bình luận cảm phục. Họ gọi anh là người hùng không mặc áo choàng, không ngại hiểm nguy lao vào biển lửa cứu người. Trước lời ngợi khen của cộng đồng mạng, 2 chàng trai đều nói đây là việc nên làm, bất kỳ ai trong hoàn cảnh đó đều như vậy. Không có gì đáng ngợi khen. Nhiều người nói tôi khá liều lĩnh khi không mặc đồ bảo hộ mà tiếp cận hiện trường, nhưng trong mọi hoàn cảnh tôi đều sẽ làm như vậy, Đồng Văn Tuấn chia sẻ. Còn với Hoàng Anh Tuấn, anh cho rằng công lao của mình không là gì bởi các chiến sĩ cứu hỏa mới vất vả, cực khổ hơn. Anh mong có thể góp sức mình giúp lực lượng chức năng, đưa người mắc kẹt vượt biển lửa. Hành động bất chấp sự hiểm nguy để cứu người của các anh thật đáng ghi nhận, biểu dương và là tấm gương sáng cho thế hệ trẻ. Thanh niên Việt Nam chúng ta nêu gương, học tập. Xã hội chúng ta cần nhiều người như các anh. Cảm ơn các anh, những anh hùng không mặc áo choàng.